2 lần trước thì ôi da, rất đẹp, quá hay. Mình đang nói định 2 lần trước thì Kim Anh không thể thắng được Thu Trang, nhưng mà lần này Kim Anh đã thắng lại Thu Trang. Kêu bậc thứ 3 vừa qua chúng tôi đã phải sử dụng trọng tài hộ từ đã được làm bằng của Kazakhstan, và trọng tài cạnh tôi là trọng tài Nguyễn Hùng, được đào tạo trên các fanpage của các sới bạc quanh đây, và đã nhắc tôi là kêu vừa rồi Kim Anh đã dùng một động tác gọi là sườn quốc thủ để đánh đối thủ Thu Trang rời khỏi mặt sân giới là 30 cm và đã đoạt được giải nhất năm nay và bảo vệ được chức vô địch giải nhất lớn của làng Tiêu Thôn năm 2000. Như vậy là miếng sườn vừa rồi thì Kim Anh đã giành giải nhất nữ. Kim Anh